Chào mọi người, trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ theo dõi quá trình 4 tháng nghỉ trồng cải bẹ xanh và cải dưa vào mùa thu đông. Và như thường lệ, chúng ta cũng sẽ nghe những mẩu chuyện của hai thanh niên mèo Soleil và Luna. Mở cửa ra cho nắng sớm vào phòng, đến cùng em hát và cùng em liếm lòng. Có con Luna kêu là: ủa, Luna bay đâu rồi? Hồi tháng 4, tôi quyết định làm đất lại cho khu vực trồng rau ngoài nhà lưới. Tôi mua 4 khối phân chuồng, trộn với phân xanh, rồi nhờ xe tải người ta giao đến tận nhà. Cái họ chở tới, họ đổ nguyên đống trước ngay cái lối đi vào ấy. Tôi và hai nhóc tên Khoa phải hì hục vận chuyển mấy ngày trời. Nó mấy ngày hơi quá, 2 ngày mới hết đống đất từ trước ra sau, mập muốn đứt hơi luôn. Nhưng mà muốn trồng rau cho nó phát triển xanh tốt á, thì phải chuẩn bị đất cho nó kỹ. Và tôi tin rằng là với 2 cái luống rau mà tôi chuẩn bị lần này á, thì 2 năm tới tôi không cần phải làm ra đất nữa. Đẩy mấy xe đất coi vậy mà mệt lắm nha mọi người. Nhớ mấy năm trước á, năm nào cũng đúng cái tuần sinh nhật của tôi á, thì tôi lại mua và vận chuyển khoảng 2 khối đất giống vậy á. Năm nay thì làm sớm hơn mấy tháng. Mấy năm trước làm mình, sáng 9 giờ sáng là tôi đã hì hục lấy xẻng ra, xúc đất vô xe rồi đẩy đất ra phía sau, tới tối mịt luôn mới xong á. Làm một lát á thì cơ thể nó ấm lên rồi, thì nhiệt độ ngoài trời á khoảng chừng 10 độ C thì cũng không thấy lạnh nữa. Xử lý xong đống đất á, rồi cái vô tắm ăn cơm, tao nói nó ngon ơi là ngon luôn. Xong rồi cái lăn ra ngủ á, phê ơi là phê luôn. Rồi ngày hôm sau á, tao nói nó sổ cơ ha, cơ bắp đau ơi là đau luôn, mấy ngày chưa hết luôn á. Đất phân á, vừa mới mua thì thường khá là xốp, bởi vì người ta trộn lẫn rất là nhiều cành cây, rồi gõ cây khô, cỏ này cây nọ trong đó để làm tăng cái độ xốp cho đất và cũng tăng cái độ thoát nước luôn đó mọi người. Và người ta làm vậy á cũng nhằm cái mục đích là làm cho cái thể tích của cái phần đất phân nó tăng lên, và nhờ vậy thì họ có nhiều phân để bán. Thường thì người ta nói là đất tơi xốp á, rễ cây sẽ phát triển nó dễ hơn. Cái này chắc đúng, nhưng mà nếu đất xốp quá thì rễ cây nó cũng khó phát triển nha, tại vì có quá nhiều kẽ hở trong đất. Rễ cây nếu mà không được bao bọc bởi đất á, thì nó từ từ nó sẽ bị hư, bị thối rồi nó chết luôn à. Mà rễ chết á, hay mà rễ bị thối á, thì nó ảnh hưởng đến sức khỏe của cây rất là nhiều nha. Đó, vì vậy để ngăn ngừa hậu hoạn á, thì sau khi tôi dàn đất ra vậy nè, thì tôi phải leo lên dặm cho nó chặt xuống. Làm một lần á, thì nó hơi cực, nhưng mà kết quả về sau mà tốt thì cũng đáng mà, đúng không? Nhìn tôi làm giống như là đi xuyến trong mấy tuần cải lương Hội Quảng không? Đất phân mới thì nó cũng sẽ mặn nha mọi người, bởi vì người ta có trộn tro ở trong đó đó, cho nên tôi cũng tưới nước cho nó ướt rồi để phơi đó khoảng chừng độ vài tuần á. Thì hy vọng là nó có những cơn mưa rồi tôi cũng sẽ tưới thêm, thì cái độ mặn nó sẽ rút bớt trước khi trồng cây xuống. Thường thì người ta sẽ gieo hạt cải thẳng lên luống rau luôn, nhưng mà tôi thì gieo hạt riêng xong rồi bứng ra trồng để cho cây cải nó to mọi người, và ngay hàng thẳng thối hơn. Tôi bị hội chứng hoàn hảo nha. Cải phải gieo trước khi bứng ra trồng khoảng 1 tháng nha mọi người. Khi nào thấy cây cải con nó có khoảng chừng 3 tới 4 lá thì bứng ra trồng là vừa. Các loại cải thì chỉ nên trồng vào mùa lạnh thôi, thích hợp nhất là từ mùa thu chuyển sang mùa đông đó, để cây nó không có bị ra bông sớm ha. Cây cải mà ra bông là nó ngét không ăn được đâu. Mặc dù là đất phân nhưng mà tôi vẫn phải bỏ thêm phân đạm hữu cơ trước khi trồng nè. Bên này người ta gọi nó là blood and bone. Thật ra thì mấy chỗ bán đất phân đó, họ làm gì có đủ phân chuồng phân xanh để mà bán đâu. Chủ yếu là họ trộn thêm cành cây này kia nọ vô với các kiểu á. Thì cho nên là mấy cái loại phân này thật sự là nó chỉ tốt sau khi mà mình để đó khoảng chừng vài năm ấy. Chứ còn ngay thời điểm như thế này nè, mới thì trồng rau cũng không có tốt lắm đâu. Cho nên là mình phải hỗ trợ thêm phân bón. Bây giờ thì tới cái công đoạn trồng cải nha. Như tôi đã nói rồi đó, tôi bị hội chứng hoàn hảo, cho nên là trồng cải cũng phải làm sao cho nó ngay hàng thẳng lối ha, cách nhau đều tăm tắp thì tôi mới vừa lòng hả dạ, chứ nếu không tôi thấy bực mình lắm. Năm nay thì tôi trồng 2 loại cải ha, cải bẹ xanh với lại cải dưa. Mỗi loại tôi trồng nửa luống. Cải bẹ xanh thì để nấu canh nè, ăn sống nè, ăn bánh xèo nè, cuốn thịt luộc nè. Trời ơi, nghe kể tên mấy món ăn thôi phát thèm đúng không mọi người. Còn cải dưa thì chủ yếu là làm dưa chua thôi, chứ nấu canh hay là ăn sống thì tôi thấy không có ngon lắm. Tôi thấy hình như là nó không có ngọt giống như mấy loại cải khác thì phải. Có ai biết cải dưa ngoài làm dưa chua ra có thể làm được món gì khác á, thì nói cho tôi biết với nghe. Trồng cải xong á là phải tưới liền nha mọi người, để rễ cây nó mà phát triển á. Mấy cái loại cải nó sẽ phát triển nhanh cắt tóc luôn khi mà nó bén rễ á.
Còn nếu không á là nó cứ cà rề chán dữ lắm luôn. Cho nên nghĩ là mình phải tưới nước liền sau khi trồng, để tạo điều kiện tốt cho cái cây nó bén rễ ha, và nó xanh tốt luôn. Đây là luống rau của tôi sau 10 ngày nè. 10 ngày đầu tôi không có quay tại vì tụi nó nhìn xấu quắc à. Cũng đúng mà, tự nhiên cái nhổ đầu người ta lên rồi lại cắm người ta xuống một chỗ khác. Lạ nước lạ cái thì cũng phải cho người ta thời gian để phục hồi, làm quen với thổ nhưỡng rồi mới phát triển được chứ. Giờ nhìn bé bé xinh xinh nhìn dễ thương ghê chưa? Mày thấy cây cải dễ thương không Soleil? Không, xanh lè thì ớn, dễ thương nói gì. Cỡ tao với mày vậy mới gọi là dễ thương ha. Mà sai rồi, tôi mới dễ thương nè, còn bà thì không nha. Làm sao mày nói với tao vậy? Tao với mày cùng là mèo mà. Tôi thích vậy. Trồng rau mùa đông thì phải bón phân cho tụi nó nha mọi người, để kích thích cho tụi nó phát triển nhanh hơn á. Tại vì mùa đông thì rất là lạnh, cho nên rau nó chỉ muốn ngủ đông thôi. Cái này là phân cá hữu cơ nè. Tôi pha vô nguyên một cái phi nước luôn, nước mưa đó, xong rồi cái xách đi tưới. Phân này nó cũng giúp rau cải chống chịu với cái lạnh tốt hơn. Người ta nói vậy đó, thì tôi nghe vậy thôi, chứ tôi cũng không có biết là nó hoạt động giúp cây chống lạnh ra sao đâu. Thấy người ta tưới thì tôi tưới theo thôi. Phân cá này thì nó còn có vi sinh ở trong đó đó, cho nên rất là phù hợp để tưới vô mấy cái loại đất mới nè. Nó sẽ giúp cho cây cỏ mục đó phân hủy nhanh hơn nè, rồi tạo cái môi trường cho mấy con trùng nó sống trong đó ha. Mà chỗ nào mà có trùng đất sống thì chỗ đó đất nó sẽ tốt hơn, mà đất tốt thì rau nó cũng sẽ tốt, vậy hen. Ngoài ra thì tôi còn lấy rơm rạ để phủ lên luống rau, vừa để giữ ấm nè, vừa để ngăn ngừa cỏ dại mọc á. Bình thường thì cỏ nó không có mọc đâu, tại vì bên này đất khô quá đi, rồi mùa khô quá, nóng quá, không có nước, cho nên là nó không có nảy mầm nổi. Nhưng mà mùa đông thường là ẩm ướt nha, cho nên là hạt cỏ có trong đất nó sẽ nảy mầm lên rất là nhiều. Không phủ rơm là mầm cỏ mạch xỉu luôn á. Mùa đông lạnh, nhưng cũng có những khoảng thời gian dài, có khi khoảng 2 tuần không có giọt mưa nào luôn mọi người. Những lúc như vậy thì mình cũng phải tưới rau nha. Rau cải thì rất là háo nước, thiếu nước là tụi nó phát triển rất là chậm. Mặc dù là không có đến nỗi quặt quẹo vì thời tiết ở đây không có nóng, mùa đông mà. Bữa nào xiên thì tôi xách nước mưa ra tưới. Còn bữa nào mà làm biếng hay bận quá thì tôi lấy nước phong tên tưới, xịt bằng cái ống vậy nè, nhanh lắm, nhanh gọn lẹ. Người ta khuyến cáo là các loại rau ăn lá thì chúng ta phải tưới sáng một lần, chiều một lần, để cho rau nó luôn tươi tốt, ngon ngọt. Nhưng mà tôi thấy tưới kiểu đó chắc đóng tiền chắc chết luôn á. Hơn nữa thì tôi thấy cũng không có cần thiết phải làm vậy, miễn sao đất nó ẩm là được, đúng không? Tưới dư nhiều khi cây nó chết thì thối rễ cũng không chừng. Rồi cái gì tới cũng phải tới. Tháng 6, tháng 7 bên này lạnh thấu xương. Ban ngày thì thường khoảng từ 8 tới 12 độ C. Còn tối thì thường xuyên là dưới 5 độ C nha. Có khi xuống luôn tới âm 3 độ C, rồi âm 6 độ C. Sáng sớm thức dậy sương mù dày đặc luôn. Hôm nào mà không có sương mù thì có sương giá, tức là băng đó mọi người. Băng mà đậm trên cây thì làm hư cây, đậm trên lá thì làm hư lá, đậm trên trái cây, hư trái cây luôn. Đó. Cây cải thì tụi nó có sức sống mãnh liệt và chịu đựng cái lạnh khá là tốt, cho nên sương giá thì cũng ít làm khó được tụi nó lắm.
Buổi sáng á thì tụi nó hay bị quặt quẹo giống vậy nè, nhưng mà nắng lên á là tụi nó tươi tỉnh lại nha. Nói chung á là tôi trồng cải mùa đông cũng nhiều vụ rồi, chưa có thấy cây cải nào mà chết vì lạnh hết trơn á. Mùa đông cũng có những ngày gió thổi hu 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 hu, trời đã lạnh thì lại càng thêm lạnh. Từng đàn chim á, giáo giác bay tìm chỗ trú đông. Mấy con này lì lợm đã ở đây đó, chứ người ta bay về phương Bắc tránh đông hết rồi. Đây là luống rau của tôi sau 2 tháng nè. Ở Việt Nam á, thì sau 2 tháng là người ta thu hoạch được rồi. Còn bên này á, thì lạnh quắn quéo hết trơn, cho nên tụi nó mới được như vậy thôi. Mừng muốn chết luôn. Rồi Canberra cũng có những ngày mưa. Tôi thích những cơn mưa to giống vậy nè. Mưa đại đi, mưa 2-3 tiếng đồng hồ gì đó rồi nghỉ. Chứ mưa rã rít cả ngày, phát chán, phát rầu, phát mệt. Sau cơn mưa thì trời lại sáng. Ánh sáng chan hòa kết hợp với nước mưa làm cho những cây cải bừng bừng sức sống. Và đây là luống cải của tôi sau 10 tuần nè. Tụi nó đã mọc dày và đang xen vào nhau rồi. Chở dày là hết sợ tụi nó chết vì lạnh rồi nha. Mặc dù là tụi nó sẽ không chết đâu, tôi biết mà. Còn đây là vườn cải của tôi sau 3 tháng nè. Tính từ thời điểm làm đất luôn là khoảng 4 tháng. Lá cải đã to, cây cải đã cao, có thể thu hoạch ăn dần được rồi. Còn cải dưa thì chắc phải đợi thêm tí xíu, tại vì nghe nói là tụi nó phải tạo ngầm rồi thì mới hái vô làm cải chua được. Vậy nó mới ngon. Để tôi quay cho mọi người coi nha. Nhìn đã mắt ghê chưa? Để tôi cho mọi người coi có cái sự khác biệt nha. Đây là luống rau trồng trong chậu mát nè, ít có ánh sáng mặt trời chiếu vào. Cây cải nhỏ ha, lá nó cũng nhỏ luôn. Còn bên đây là những cây cải có ánh sáng mặt trời nè, cả ngày luôn á. Cây cải nó to hơn, lá dày hơn và nhìn cũng cứng cáp hơn nữa. Đó, cho nên trồng rau mùa đông thì nhớ là nhất định phải trồng chỗ có nhiều ánh nắng nha mọi người. Không phải đâu, tụi nó lớn nhanh là nhờ Na đó. Ủa, nhờ Na kiểu gì? Thì Na đi vòng vòng, không cho chim, không cho chuột cắn phá đó. Không có Na hàng là mấy cây cải tiêu tụng trơn rồi. Trời, dữ vậy sao? Chứ còn gì nữa, Na là chiến binh của vườn rau này mà. Tôi cũng là chiến binh nữa nha, chứ không phải có mình bà đâu nha bà nè. Ủa, vậy luôn đó hả Solay? Chứ còn gì nữa, bữa nào tôi cũng rượt kim giùm ấm chứ hà. Ok, cho cái đá khô cảm ơn nghe. Thế gớm, không có gì hay ho hết trơn. Tính ra thì tụi tôi cũng mừng việc để kiếm ăn nha, chứ không phải tụi tôi sống free trong nhà vậy nha. Dạ, đại ca, đại tỷ, em biết rồi. Video ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Nếu mọi người thấy hay, hãy cho tôi xin một like và subscribe kênh để tôi có động lực ra tiếp video nhé. Tôi xin chân thành cảm ơn mọi người rất là nhiều. Chúc mọi người vui khỏe, an yên